quý vị, đây là bản tin nhận định thị trường của Vasep. Trong 5 tháng đầu năm 2026, xuất khẩu mực bạch tuộc của Việt Nam tiếp tục duy trì đà phục hồi tích cực, đạt hơn 302 triệu đô la, tăng gần 17% so với cùng kỳ năm ngoái. Riêng tháng 5, kim ngạch đạt hơn 70 triệu đô la, tăng hơn 20%. Điều này cho thấy đà tăng không chỉ đến từ đơn hàng đầu năm, mà đã được nối tiếp bởi nhu cầu ổn định hơn tại một số thị trường tiêu thụ lớn. Tuy nhiên, bức tranh phục hồi chưa thực sự đồng đều. Tăng trưởng hiện vẫn dựa vào các thị trường châu Á, trong khi Mỹ và EU là hai khu vực gặp nhiều khó khăn do sức mua thận trọng và yêu cầu tuân thủ ngày càng cao. Về cơ cấu sản phẩm, mực vẫn chiếm tỷ trọng lớn hơn trong tổng kim ngạch xuất khẩu. Đáng chú ý, nhóm mực khô, mực nướng và các sản phẩm chế biến tiếp tục tăng khá tốt, cho thấy nhu cầu đối với các sản phẩm tiện lợi, dễ tiêu dùng và phù hợp hơn với kênh bán lẻ dịch vụ ăn uống tại châu Á cũng đang tăng rõ hơn. Trong khi đó, xuất khẩu bạch tuộc cũng ghi nhận mức tăng trưởng khá tích cực, thậm chí nhanh hơn mực, nhưng chủ yếu vẫn dựa vào nhóm hàng sơ chế đông lạnh. Điều này cho thấy dư địa phát triển của sản phẩm bạch tuộc chế biến sâu vẫn còn khá lớn. Xét theo thị trường, Hàn Quốc tiếp tục là điểm đến lớn nhất và cũng là động lực tăng trưởng quan trọng nhất của ngành hàng này. Nhật Bản giữ đà tăng ổn định, trong khi Thái Lan nổi lên là thị trường tăng rất mạnh. Trung Quốc vẫn có dư địa đáng kể, nhưng nhu cầu còn biến động theo giá, tồn kho và nguồn cung quốc tế. Ở chiều ngược lại, Mỹ và EU tiếp tục là hai thị trường chịu nhiều áp lực. Với nhóm hải sản khai thác như mực bạch tuộc, các yêu cầu về truy xuất nguồn gốc, chống khai thác bất hợp pháp và tính hợp lệ của nguyên liệu ngày càng được siết chặt. Điều này buộc doanh nghiệp phải đầu tư nhiều hơn cho quản trị chuỗi cung ứng, hồ sơ nguyên liệu và khả năng tuân thủ. Nhìn chung, xuất khẩu mực bạch tuộc của Việt Nam trong 5 tháng đầu năm nay đang đi đúng hướng phục hồi. Động lực chính vẫn đến từ châu Á, đặc biệt là Hàn Quốc, Nhật Bản và Thái Lan. Trong thời gian tới, cơ hội sẽ tiếp tục được nằm ở các sản phẩm mực khô, mực nướng, hàng tiện lợi và nhóm chế biến sâu. Tuy nhiên, để duy trì tăng trưởng bền vững, ngành hàng này vẫn cần nâng cao năng lực kiểm soát nguyên liệu, phát triển chế biến sâu và hoàn thiện hệ thống truy xuất nguồn gốc để thích ứng tốt hơn đối với yêu cầu ngày càng cao của thị trường nhập khẩu. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.